Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cập nhật tiếp chúng sinh. Thực chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc là tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Se. Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cập nhật tiếp chúng sinh. Thực chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạc là tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Namo Sananto Suche Doye Alahadi San Miao Samputo Se. Namo Tạc Đạc Tha Toya Đaya Alahade Tam Miao Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, profound, subtle, wonderful Dharma, 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now I've come to receive and maintain it within my sight and hearing. I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jie wan jie nan zao yu wo jin jian wen de shou chi yan jie ru lai zhe shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good no advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Tzu, Sư Phụ Sang Rạn, Shami, Shui, Gô Vị Sang Trư Sư, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Hòa Thượng Tịnh Hóa, Thầy, quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Today is the 23rd of June, 2013. We are gathered in Rosemead, California to discuss the Vajra Sutra. And welcome everyone. Thank you for coming. It is a real treat to be able to share with you my understanding of the Vajra Sutra. Cái này là một cái vinh dự cho thầy để mà có cơ hội bàn cái pháp này cùng với quý vị. It's a very important Dharma door because we should cherish the opportunity to investigate it together.
chúng ta nên trân quý cái cơ hội mà nghe được cái pháp này, cùng với nhau nghe pháp này. Because I myself am learning from it. Ngay lúc giảng kinh này thầy đang học về cái pháp này nữa. Because just like you, just a while ago, just recently, just immediately, I also asked, just like you, asked for help from the Buddhas and Bodhisattvas in order to understand and penetrate this Dharma door. Cũng như quý vị, thầy cũng mới thỉnh chư Phật Bồ Tát tới hỗ trợ cho chúng ta để mình hiểu thêm về cái pháp này. Okay. So I personally enjoy it. Thành đối với cá nhân thầy rất là hân hạnh được có cái cơ hội này, because of you, your request that I am able to share my knowledge with you and learn in the process as well. Vì quý vị thỉnh pháp thành thầy mới có cái cơ hội để mà giảng cái pháp này cho quý vị. And it's more important you think. Quý vị không biết nó khó hơn chừng nào. It's very difficult because as a Dharma master, I'm reluctant to say things that that contradict the proper Dharma. Một cái người pháp sư, người giảng pháp như thầy rất là ngại khi mà giảng pháp, tại vì nếu nói trật, if I say something wrong that's against the proper Dharma, I fall to the hells. I fall to the, I will fall. I will take the fall. Người giảng pháp sư mà giảng mà trật sẽ bị đọa. It's a scary proposition. Let me tell you, to speak Dharma is a very, very precarious thing. Nói pháp, giảng pháp nói chuyện rất là nguy hiểm. So I feel sorry for a lot of these monks and nuns out there speaking Dharma without really understanding proper Dharma. Thành thầy rất là có cái cảm tình, có thương hại cho những người thầy, những cô mà giảng pháp mà chưa hiểu pháp mà đi giảng pháp. Okay, because historically in Buddhism, if you say the wrong things, you will get into big trouble. You will fall. No two ways about it. Thành đến Phật giáo, trong cái lịch sử của Phật giáo mình đã biết bao nhiêu thầy cô đã từng đọa rồi tại vì giảng pháp trật. Okay, so I realized that. So when I was still a trainee, I didn't want to explain the Dharma beyond Master Shedhua's realm of Dharma. Thành lúc mà thầy làm sa di đó, thầy khôn lắm, thầy giảng pháp nổi trong cái phạm vi của Ngài Tiến Hóa giảng thôi. I wouldn't dare venture outside of it. And if it's unclear, then I say, okay, I'm not sure, but this is what I think. Okay, don't say that when you speak Dharma, you're not sure, say you're not sure. If you don't know, say you don't know. It's easier. It's better to be truthful and to claim to know something and you don't. If you do, say something is improper, incorrect, you take the fall. Nên lúc mà nói pháp thì khuyên cái vị mà nói mình biết thì mình nói, mà không biết mình nói mình không biết, nhưng còn nói tầm bậy tầm bạ mình sẽ bị tội vạ rất là nặng. Okay? Yeah. So that's why I encourage all of you not to be too eager to share the Dharma with others until you're so sure. Okay? Don't try to teach others until you're ready to teach. Nên khuyên quý vị không nên nói pháp trước khi mình chắc chắn, trước khi mình được chuẩn bị sẵn sàng, được cho phép nói pháp. Okay? Any questions about that? Okay, we are on slide 566, cái tấm 566. Sutra text. Subhuti, what do you think? While the Tathagata was with burning lamp Buddha, was there any Dharma of Anuttara Samyak Sambodhi attained? No, well honored one. As I understand what the Buddha had said, while the Buddha was with burning lamp Buddha, there was no Anuttara Samyak Sambodhi attained. 须菩提，于意云何？如来于燃灯佛所，有法得阿耨多罗三藐三菩提不也世尊？如我解佛所说义，
佛于燃灯佛所，无有法得ở nhiều đô lô sa miểu san Bhuti. Tu Bồ Đề ý ông ra sao? Như Lai tại nhân đăng Phật có được pháp mà đắc A Niệu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề chăng? Thưa Thế Tôn, không. Như con hiểu nghĩa Phật thuyết, Phật tại nhân đăng Phật không được đắc pháp A Niệu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. We are on slide 569, tâm 569. Mình sai Vũ bài 69怎么叫什么片？OK， 9页，好，nothing attained. The Buddha, when he was in his body ground, cultivation ground, một Đức Phật mà đang tu Bồ Đề Đạo đó. He was already a bodhisattva. He was, I believe, he was already enlightened. Lúc mà Đức and he met with the burning lamp bodhisattva. Thì lúc đó Đức Phật là làm tỳ kheo và gặp được ngài Như Đăng Phật. And he saw this old monk, frail monk. Thì ngài thấy một cái vị tỳ kheo già mà ốm yếu đuối, đi bộ from afar. And he brought forth the mind of respect and utter sincerity. So he offered his Buddha, his body, his own body, to serve as a small bridge, so that the old monk doesn't have to step on the puddle of water. Thì ngài thấy phát cái tâm kính trọng, cái thành tâm mà muốn dùng cái thân mình để mà làm cái cầu nhỏ, nhịp cầu nhỏ để cho cái vị tỳ kheo già đó không cần phải đi lên cái nhậm trên cái bùn dơ. Okay. Every single anecdote in the Buddha's story has so many lessons you can learn from. Một cái chuyện nhỏ như vậy thôi, nó có rất nhiều cái bài học, cái việc sẽ học được. You know, I enjoy listening to all these stories over and over again. Thì thích nghe mấy cái chuyện, kể chuyện mình cứ nghe lui, nghe tới, nghe lui, nghe tới. And over time, I tend to get more and more out of it as the more I listen to it. Những cái chuyện Phật Bồ Tát đó, rất kỳ diệu lắm thưa quý vị. Mình nghe, càng nghe, cũng như càng hiểu thêm. It's not like the worldly jokes, where you hear the joke once and you hear, a few more times too quickly. Then it loses its sting. It loses its appeal. Whereas the Buddha stories, the more you listen to it, the more you get. There is more and more things you can learn from those simple stories. Ngược lại những cái chuyện mà Phật Bồ Tát càng nghe càng học hỏi nhiều. I look at this thing again, and you mentally picture an old monk walking down the street, and another younger monk looking at him, and certainly give rise to a mind of respect. Cũng như thấy một cái người tu sĩ già là Nhiên Đăng Phật đi một cách ốm yếu đi xuống, đi trên đường xuống. Một người tu sĩ khác, người trẻ lúc là Phật làm Bồ Tát rồi, còn khỏe, còn cường tráng, thì thấy một cái vị thầy tăng như vậy, nhưng phát cái tâm cung kính. Và cái bộ như cái tâm thành kính cái độ mà mình bày tỏ cái tâm cung kính và thành kính bằng cách là mình xả cái thân mình để mình cúng cho ông. So what did he do to express his respect, his utmost respect? By offering his own body. As simple as that. Bằng cách cúng cái thân của mình, cúng dường cái thân của mình.
Okay? This is not to mention to you that if you're a fully ordained monk, you cannot take a shower for 2 weeks. Quý vị biết không? Cái mà cái người tỳ kheo đó, một sau khi quý vị thọ tỳ kheo giới rồi, quý vị không được không được tắm rửa sau khi 14 ngày mới được tắm rửa một lần. So you can imagine for us to take a shower or washing our face, it's just too much of a hassle. We're not used to it. After 14 days, you become like a cat. You don't feel like washing. Cái quý vị biết không? Người tỳ kheo mà tu lâu rồi á, một thời gian lâu rồi á, mình không 14 ngày mình tắm lần, mỗi lần tắm mình giống như con mèo, mình không thích rời nước nữa. And so you see this mindset person offering his own body, face down on the mud. Nghĩ tưởng tượng một cái vị tỳ kheo mà lấy nằm sát xuống, lấy cái mặt mình để vào cái buồng để mình nhường cái thân mình, cúng cái thân mình cho cái vị tỳ kheo đi ngang thôi. Có gì mà đẹp, có gì mà cung kính bằng. Can you imagine anything more respectful, anything more sincere than that? And that is exactly how you cultivate. Quý vị thấy cái tinh thần tu là như vậy đó. Don't try. I know you want exotic and fancy Dharma doors like the mantras and the tantric dharmas or the chant and so on. But the utmost, all of those are simply expedients to render you more sincere and respectful. Quý vị biết không? Thầy biết những người đa số quý vị đi tu là thường thích mấy cái pháp môn cao siêu như là mật tông hay là thiền tông hay là tịnh độ này đó. Nhưng những cái đó chỉ là cái phương tiện thôi. Cái vị tu mấy cái pháp đó rồi mà hiểu rồi, tự động cái tâm cực kỳ cung kính. Those who accomplish his Dharma doors, I repeat, are the ones who are extremely respectful and sincere. Okay, so the old bhikshu who has happened to be the burning lamp Buddha was very impressed. He was so impressed by the sincerity, utmost sincerity of this young monk. Thành cái vị tỳ kheo già đó, thì ra là Phật nhiên đăng Phật. Nhìn cái cử chỉ, những cái hành động của cái vị tỳ kheo trẻ, mình rất là trong tâm rất là cảm động. Okay. So he said, "Oh, you are thus, I am thus." And tỳ kheo mới nói, con như thị, ta như thị. And then he gave you a prediction. In the future, you become a Buddha named Shakyamuni Buddha. And so on and so on. Lúc đó vị Phật mới ban là cái phước. Ngài nói là trong tương lai, con sẽ thành một cái vị Phật tên là Thích Ca Mâu Ni Phật. Trong cái kiếp hiền kiếp. Và sẽ sống bao nhiêu năm đó và sẽ độ bao nhiêu Phật tử đó. So he said, you then become a Buddha in that worthy kalpa. You live so long, you have so many disciples, you cross over so many living beings. Okay? And that's how the Buddha says it's a form of encouragement. Tại khi mà thọ ký như vậy là một cái lời khuyến khích. Because you realize that the Buddha, when they give you a prediction, is way down the road. Quý vị biết cái đó là khuyến khích là tại sao? Tại khi mà quý vị được thọ ký như vậy, thường cái thọ ký là còn lâu lắm nữa con mới thành Phật được. And more or less it's a word of encouragement. Đó chỉ là một cái lời khuyến khích. Okay? You don't realize that the bodhisattvas, the pathways is so hard. Cái con đường tu Bồ Tát đạo nó rất là khó. Thành ra Đức Phật phải thường các Phật Bồ Tát phải thường tới khuyến khích mấy Bồ Tát mà đang nhiều khi nó thối chí, khó quá, cái độ muốn thối chí. You don't realize that bodhisattvas, the path is very hard, very long. That's why the Buddhas and bodhisattvas, the Buddhas and great bodhisattvas, often have to come and provide encouragement. Otherwise, they will
lose their resolve. Okay? Now, so here's the Buddha. So you see here you have Shakyamuni Buddha explaining to his disciple. Thì bây giờ trong cái kinh này thì có ngài Thích Ca Mâu Ni Phật đang nói chuyện với người đệ tử mình, hỏi này con biết không, lúc mà ta mà gặp ngài Nhiên Đăng Phật đó, ta có đắc được cái pháp gì gọi là Anodala Tam Miệu Tam Bồ Tề không? Tại Đức Phật đã thọ ký cho ta mà. So remember the story. The storyline is that now the Buddha says, you remember that back then when I told you that burning lamp Buddha gave me prediction? Okay. Did I obtain any dharma call that he gave me? Thì mới hỏi. Okay. And Subhuti answered. Thì ngài Subhuti mới trả lời không. He says, as I understand it. So he says, Subhuti is very cautious because he doesn't want to make a proclamation himself. He says, based on what I understand, what you taught me. Mà tôi vừa đề rất là khôn ngoan. Và nói là theo cái con hiểu pháp mà Phật đã dạy cho con á, thì con hiểu như vậy. Okay? So, see, this is a context and a concept that I just explained to you earlier in my opening statement. When you're not sure, say you're not sure. Thành đây là trong cái tinh thần mà thầy mới giảng lúc đầu, thầy bắt đầu mở ra lời giảng đó là khi mình không biết, mình nói mình không biết. Okay? Mình không có chắc, mình nói mình không chắc. Okay? And the reason, what is the principle behind it? What is it? Obtaining the Dharma. Ở trong tấm 570, we're in slide 570. What is the process? What is the concept of obtaining the Dharma? Đắc pháp là cái gì? Okay, when you say obtaining the Dharma, đắc cái pháp, this conjures up in my mind things have been happening very frequently in the Buddhist world. Đây nó nhắc tới thầy, cũng như thầy nhớ lại nhiều cái chuyện mà người ta kể trong mấy cái chùa đó, of how the master transmits the Dharma to the disciples. Thầy nhớ lại nhiều người hòa thượng mở cái hội ra để mà truyền pháp cho người đệ tử. So you have a Hershang transmitting his Dharma to his disciples. Người hòa thượng truyền cái pháp mình cho người đệ tử. Okay? This is only in modern days that you see this happen. Trong cái thời hiện đại này, quý vị mới thấy những cái chuyện như vậy. I never heard such thing when I read in the old days. Did you, Sanding? The monks of old, do they actually have a Dharma assembly proclaiming, I transmit my Dharma to my disciples? Is there such thing in China? Huh? In the old days. No, I'm not talking about modern days. In the old days. Or in the old days, is there such a thing in China? Yeah, not very sure. Huh? When you get old? I will tell you that from what I know, understand from the past, from the records and from the books of the patriarchs and so on, none of them ever said, I passed my Dharma on to my heir and in front of 10,000 people. The Dharma, the reason it's not done in the past is no such thing as called transmitting a Dharma to your disciple in front of the flock. Okay? I don't see Master Shema ever do that even. Ngay Ngài Tiên Hóa thầy cũng thấy là Ngài làm như vậy luôn nữa. And yet now I see so many famous monks and nuns and say, I transmit my Dharma to my heir, and this is my heir, the heirs of my Dharma. Thì bây giờ thì nghe nhiều thầy, nhiều cô đã truyền pháp lại cho đệ tử mình. And to me, I find it hard to believe that there's such Dharma to be transmitted. Đối với thầy nghĩ không có cái pháp gì phải truyền như vậy.
This is in the consistent with these principles here in this section of Vajra Sutra. Đây là nó tương ưng với cái kinh Kim Cang này. Okay. When the Buddha talked about obtaining a Dharma, he's talking about obtaining safely fruitions. The Dharma to attain safely fruitions. Khi mình Đức Phật mà nói trong cái kinh Kim Cang nói là đắc pháp á, A Nâu Đa Tham Miền Tam Bồ Đề đang nói cái đắc về cái pháp mà xuất thế. Okay. When you talk about transcendental dharmas, yes. Right. Tở Pháp. Tở Pháp. Tở trụ sư Pháp. When you talk about obtaining a dharma, obtaining a transcendental dharma, okay, it is there is no such thing. Không có cái pháp nào gọi là pháp đắc xuất thế đó. To say to obtain a transcendental dharma is oxymoron. Okay. Nói tôi đắc được cái pháp xuất thế là nó xạo, nói chuyện mâu thuẫn. Okay, because tại vì sao? Tại vì cái pháp xuất thế không thể nào đắc được. Because you cannot possibly obtain a transcendental dharma. Tại không thể nó đắc cái pháp xuất thế được. Tại sao? Because there's nothing that is called transcendental dharma. Tại vì cái pháp mà xuất thế chân chính đó, không có gì mà đắc được. What does it mean? Có nghĩa là sao? Cái người mà đắc được cái pháp xuất thế đó không thấy đắc được cái gì hết. Thì làm sao có thể nói mình đắc được cái pháp xuất thế? We referring to the person who attain a transcendental, who realize a transcendental dharma, a transcendental fruition. At that moment, he or she realized he has nothing. She realized nothing. He's nothing. So how can she possibly tell I just obtained a transcendental dharma? Lúc đó mới thấy là không có gì mà đắc hết, thì làm sao có thể mở miệng mà nói tôi đắc được cái pháp xuất thế? Then that person really has obtained the transcendental dharma. Thành cái người đó mới đắc được cái pháp xuất thế. Thành mới thấy là không có gì hết để mà đắc. Am I making sense to you? I don't know how to explain this better. Only to the people who have not attained a transcendental dharma would see there's a dharma to be obtained. Chỉ những cái người á mà chưa đắc được pháp mới thấy vẫn còn cái pháp để mà đắc. There's still a dharma to be transmitted. Vẫn còn thấy cái pháp để mà được truyền. Còn cái người mà khi mà thấy được đắc được pháp xuất thế rồi không thấy được đắc gì hết đó, không có gì hết đó. Once a person has already obtained it, has it, and he say, "Wow, there's nothing there." So he can't even say himself, I obtained it. Does it make sense? Quý vị thấy không? Cái người khi mà đắc được rồi đó, người ta thấy không có cái gì, không có gì hết ở đó. Thành làm sao người ta mở miệng ta nói tôi mới được đắc cái gì? Tại vì không có gì sao mà nói mình đắc được. Is it clear? So this is what you can do. This is part of your Dharma discerning eye. Đây cái kinh này, cái kinh rất dễ sợ cho cái tụi ma quỷ. This is a scary sutra for the demons because it spells out the demonic behavior. Mô tả cái hành động của tụi ma quỷ. Only confused people would say that there's a dharma to be attained. Dharma called Buddhahood to be attained. Có những cái người mê muội mới còn nói rằng mình đắc được cái pháp A Nâu Đa là Tham Miêu Tam Bồ Đề. Họ nói xạo. Meaning he attained nothing. Có nghĩa là nó biết gì hết.
Because the Buddha here says, when I was there, when I was 8th-crown Bodhisattva, tức là chính Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nói, lúc mà tôi á, còn á, ở cái Đề Bát Địa đó, tôi gặp Ngài Nhiên Đăng Phật. When I met with the Burning Lamp Buddha, he gave me a prediction. But actually at that time, I really have nothing, obtained nothing. Thì Ngài đã nói, tôi đã đắc được cái thọ ký, được Phật thọ ký. Mà lúc đó thiệt sự tôi không đắc được cái gì hết. Any questions about that? Okay. If you look at the history of these people who have this transmission, qua những cái chuyện, những cái vị người sư, người thầy ấy, nói tôi truyền pháp cho đệ tử, whether it's monk nuns or the externalists, hoặc là thầy hay là sư hay là thầy hay là ni, hoặc là mấy người tại gia người ta truyền pháp cho đệ tử đó. You can tell these guys are not talking about Anuttara Samyak Sambodhi. Thì cái pháp họ truyền không phải là cái pháp tối thượng của Anuttara Tham Bồ Đề. Is it clear? Yes, they transmitted something, but whatever it is, it's not the Dharma to become a Buddha. That's what you can remember to discern between the proper Dharma and the improper Dharma. Cái đó là cái có thể giúp quý vị phân biệt được cái chánh pháp với là pháp tầm bậy. Okay, don't be fooled by appearances. Đừng có để cái bề ngoài nó mờ mắt quý vị, mắt quý vị. Okay, I assure you, those people are not the ones who explain the Vajra Sutra either. Thì cam đoan quý vị, những người mà có những cái pháp truyền đăng đó, những cái pháp truyền có pháp giới mà truyền pháp đó là không giảng kinh Kim Cang ở đâu. Because this very section says what you're doing is nonsense. Tại nếu mà họ giảng kinh Kim Cang tới cái phần này, họ sẽ thấy cái chuyện họ làm truyền đăng, truyền pháp đó là truyền tầm bậy. Không có cái chuyện đó. Is that clear? I know I apologize for the hundreds or millions of people who will be offended by what I just explained. Tôi xin lỗi những cái vị 1 triệu người nào đó mà đang bị không vừa lòng với thầy, tại giảng những cái chuyện vạch cái chuyện nó tầm bậy như vậy. Okay? So, at 2 different levels, có 2 cái trình độ. Okay. At the Arhat level, mình ở trong cái 8, vẫn còn cái tấm 570. At the Arhat level, he realizes that there's no one to attain the Buddha fruition. Cái người mà A-la-hán trình độ thấp nhất á, người ta thấy rằng mình không có ai mà đắc cái pháp hết á. Không có ai thành Phật hết. The first lowest level you attain in terms of transcendental wisdom, cái trình độ đầu tiên hết mà quý vị có bắt đầu thật sự có trí huệ là thấy không có ai mà đắc được cái gì hết. Is it clear? There's no one to attain it. There's no one there to attain anything. Yourself is empty. Nói cách khác, cái ngã mình nó không thì có ai mà đắc được cái gì? Is that clear? That's the first level. If you see, I still have to cultivate this mantra here in order to get so, then you are still not a 4th stage arhat yet. Cái người mà còn nói là tôi đang cần tu cái pháp tình niệm Phật này, tu cái pháp mật tông này, để đó là vẫn còn cái ngã để mà tu, cái người đang tu, là người đó vẫn chưa đắc được tứ quả A-la-hán. You yourself can verify for yourself. I'm the one who understands it. I'm the one who just understands this Dharma. I'm the one who got this Dharma. That means you haven't got it there yet. You have not a 4th stage arhat yet. You don't understand emptiness yet. Cái người mà nói tôi hiểu cái pháp, tôi thấy được cái pháp, tôi tu được cái pháp này, cái người đó vẫn chưa đắc được tứ quả A-la-hán. Is it clear? Okay? It's obvious to you. I got it. That means you ain't got it.
He ain't got it yet. Đừng nói là thầy truyền cái pháp này cao siêu này là con hiểu được á. Có nghĩa là con vẫn chưa hiểu được cái pháp cao siêu của thầy nữa. You say, Master suggests me such a wonderful advanced Dharma. Then you have still not understood my advanced Dharma yet. Okay? It's very, you check for yourself. Yeah, I don't need to tell you. Thầy không cần nói, quý vị tự biết lại. Okay? So far so good? Okay. That's the first level. When you cultivate, you need to reach the first level of understanding before you are able to broaden that, before you are able to have, to be comfortable that you're on the right tracks. Cái khổ là như vậy, khi quý vị tu đó, trước khi mà quý vị đắc được cái không, cái ngã không đó, quý vị vẫn chưa biết con đường đi. You're still unsure about where your path is going to be. It should be clear to you. Okay? So the first level is that when this section says you attain Anuttara Samyak Sambodhi, and Subhuti, of course, he understands. He says, I don't see any Anuttara Samyak Sambodhi I can attain. I don't see anyone, including myself, who can attain it. Therefore, how can possibly the Buddha is much higher level as 8th crown Bodhisattva back then even talk about it? Okay? Thành ra ngài tu Bồ Đề là người tứ quả La Hán, biết rằng chính cái bản thân mình không thấy một cái gì mà có thể, không thấy ai có thể đắc được. Thì làm sao Đức Phật, một cái vị Bát Địa Bồ Tát, lúc mà gặp ngài Như Năng Phật thì có thể nói mà đắc được cái gì? Đó là không thể có được. Okay? So he understands that. And then at the Bodhisattva level, tới cái trình độ của ngài Bát Địa Bồ Tát. Okay? Then he's close enough to the Buddha fruition to see that there's no need, there's nothing there. Còn những người Bát Địa Bồ Tát đã thấy gần được cái quả Phật rồi, ta mới thấy rằng là không có gì để mà đắc hết. Actually, you ask any Bodhisattva, any enlightened being, thiệt ra cái vị hỏi bất cứ một cái người nào giác ngộ đó, is there such a thing called Anuttara Samyak Sambodhi? Cái vị hỏi người ta, thật sự mà có cái quả tên là quả An Điều Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề không? They all invariably will tell you there's no such thing. Tất cả họ đều nói cái vị thấy không có gì ở đó. Okay? It's something that not the Bodhisattva, not the Arhats, nor practical Buddhas can fathom. Các cái quả mà A Điều Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề là một cái quả vị mà ngay những vị A La Hán, những vị Bích Chi Phật không thể nào mường tượng được, không thể nào tưởng tượng được. Questions about this? Ai thắc mắc gì không? Okay. 571. Yes. Yes, there's a designation of such state. Okay. But when you get there, you find out the state there is only a name. It's nothing there. Yes, the question is a very good question. Câu hỏi là về An Đầu Đa La Tam Miểu Tam Bồ Đề là cái gì? Thầy nói cái đó chỉ là một cái tên thôi. Thì ra nó không có gì hết. And that's why Buddhism is so difficult to teach. Thiệt ra nó chỉ là cái tên, nó thiệt thừa trong cái bổn thể chất của nó không có gì hết. Bởi vì cái Phật giáo nó rất khó dạy vì vậy nữa. Yes. Thành ra cái đó chỉ một cái trình độ
trình độ của trí huệ đó. This is a level of wisdom. Okay. Cái trình độ trí huệ như vậy đó. Then at that point in time, you realize that there's nothing whatsoever that you should be attached to. Cái trình độ của An Diệu Đa La Tam Bồ Đề là cái trình độ mà quý vị lúc đó quý vị thấy rằng không còn một cái gì mà còn phải chấp trước nữa. Is it clear? Quý vị nghe không? Okay. Right now, as long as you are confused, you still want something. Nói cách khác, hiện bây giờ quý vị đang còn mê muội,但quý vị vẫn còn tham muốn. Is it clear? You still wish to become enlightened. Quý vị đang muốn giác ngộ. Because you are confused. Bởi vì quý vị mê muội, thì quý vị mới muốn giác ngộ. And you ask the Buddha, say, Buddha, would you like to be enlightened? He says, no, I don't. Even becoming a Buddha is not that desirable to the Buddha himself. Quý vị thấy không? Hỏi Đức Phật Ngài Đức Thế Tôn có muốn giác ngộ? Đức Phật nói không, tôi không muốn giác ngộ. Tại sao vậy? Tại ngay cái chuyện giác ngộ thành Phật đối với Phật cũng chả có gì mà ghê gớm hết đó. It's only a big deal to you. The Buddha is not impressed with the Buddhahood, the Buddha fruition. Okay? That's a Buddhist joke. Only one person gets it. Yes? It's like similar to this, that kind of stuff, like imagine this concept of infinite, right? People try to get a certain number as infinite, but infinite is not a number. No, it's quite different. Because even in the concept of infinity, ông này ông nói, có phải là giống như cái quan niệm của cái vô tận của bên toán học đó, infinity, vô tận. Có phải như vậy? Nó chỉ là một cái quan niệm thôi, không có gì đó hết đó. Có phải như vậy không? Thầy nói không phải như vậy. Why is it not the same as infinity in mathematics? The concept of infinity. Tại sao nó không phải là cái quan niệm của vô tận bên toán học? Why is it? Never reach that. Okay. Nó không bao giờ tới được hết đó. Still not there. Why is it? No. There's still something called I can't reach. In your mind, it says you can't reach it. You can't reach it. Meaning there's you. And then number two, that you can't reach it. There's nothing there. You can't even speak of it. Infinity, it still has a spelling. I-N-F-I-N-I-T-Y. It still has a spelling. It has something that you and I understand. You and I agree to. Okay, he still has marks. It's called infinity marks. The Buddhahood is nothing whatsoever. Because if you don't agree on the mark of infinity, then I or you will disagree. We cannot know what it is. You see? We both agree on something called infinity mark. Buddhahood is nothing there whatsoever, even to agree or disagree about. You got it? Yes. So would you say if the Buddha gave the lecture, he'd go, enlightenment, it's not that big a deal. He goes, being a Buddha, it's not that great. No, he wouldn't go that far. He's not verbose like you are. Bây giờ ông nào ông chọc thầy. He's poking fun at me. He says, so if the Buddha were in your place, I'm interpreting for him. Okay, interpolating for him. If the Buddha is sitting up there speaking on Vajra Sutra, talking about this section, he says, Phật ngồi giảng kinh Kim Cang như thầy đã ngồi giảng như này. Tới cái phần này Phật sẽ giảng.
Giác ngộ không có gì mà phải có gì ghê gớm, không có gì ghê gớm đâu. Thầy lập tức thầy chặn lại, thầy nói không có đâu, con sai rồi. What would the Buddha say? Đức Phật nói gì? Whatever the Buddha say, I wouldn't understand it. No, what did the Buddha say? Nothing. That's enlightenment. That's Anuttara Samyak Sambodhi. Nothing to say. Nothing to transmit. Không có gì để mà nói, không có gì để mà truyền, không có gì để mà giảng. Nothing whatsoever. Is it clear? There's nothing called even infinity. No such thing. Infinity does not even exist. It only exists in your confused mind like yours. Cái vô tận nó cũng không có luôn nữa. Cái vô tận chỉ có trong cái tâm mê muội quý vị mới gọi là vô tận thôi. Is it clear? You imagine things when there's nothing there. Quý vị tưởng tượng hết. Everything. Your confusion is only your imagination. It's not a Buddha's fault. Okay? Is that clear? Nghe có rõ ràng không? So that's the question. Bởi vậy, tấm 571. Number 571. That's a question. Burning Lamp Buddha clearly gave a prediction of Buddhahood to Shakyamuni Buddha back then. How can there be no fruition called Anuttara Samyak Sambodhi? Câu hỏi là rõ ràng trong cái chuyện là Đức Phật Nhiên Đăng đó, đã thọ ký cho Bồ Tát Thích Ca Mâu Ni là trong tương lai sẽ đắc được A Nậu Đa La Tam Miệt Tam Mô Đề. Tại sao bây giờ nói là không có? Now what do you say is no such fruition? And the answer is, các câu trả lời đương nhiên là Thích Ca Mâu Ni đã thành Phật, thành là đương nhiên là có cái quả vị Phật. Of course, the Buddha became a fruit. Shakyamuni Buddha ultimately, eventually became a Buddha. So of course, there's a Buddha fruition. But he did it because he himself understood there's nothing to be attained. Hai cái trình độ mấy người mê muội còn thấy có người đắc Phật quả, còn cái người mà đắc cái Phật quả không thấy gì mà đắc hết. There's a difference between confused people like you who says, "Oh, he attained Buddhahood." That's true. From the outside looking from afar, you say, "Oh, yes, he attained Buddhahood," because you see something, some attainment. But for the person who attained Buddhahood, it says nothing to be attained. That's the different perspective. Hai cái phương diện khác nhau. Cái người mà còn mê muội còn thấy được đắc, còn người mà có trí huệ rồi thì không còn thấy gì để mà đắc được nữa. Okay? Yes. That's right. That's right. Attain still has a trace, there's a potential for misunderstanding. Bởi vậy người tiếng Anh á, lúc mình dịch ra đó, nó có cái phần tế nhị lắm, dạng như đắc á, attain is tở. Okay. Actually, the better translation would be to realize. Cái đắc á, là vẫn còn cái mới, cái gì mình chưa có gọi là đắc. Okay. Thì ra chữ chứng nó đúng hơn. Realize is more like certified to. Okay. Certified to is much more accurate. Cái chứng đó, nó chính xác hơn là nó đắc. Okay. However, you have to be realistic. For confused people like us, for greedy people like you, okay, who's looking out for an advantage, when you hear obtain, you say, "Wow, that's what I want."
Okay? So there is an expedient there. Thành như khi mà dùng giảng pháp, dùng cái chữ đắc, nó có một cái dùng ý là đối với những cái người mà mê muội như là người đang biên xuống cái kinh này đó. Thì khi nghe chữ đắc, ai cũng muốn cái lòng tham, ai cũng muốn mình đắc cái gì nó ngon lành hơn mình có. Okay? Để mà khuyến khích mình tu. This to motivate you. But once you get higher up there, then the better word would be to realize. So khi mà tới lên cao rồi á, thì mới nói là chứng. Nó chính xác là it's better to use the word realize. Okay, very good. Thank you for pointing it out to us. Okay, and it's not, we're talking about now because I want to make sure that there's no possible misinterpretation saying why is it, how come you keep on contradicting yourself. Thầy nói cái chuyện này là để mà nói cho cái vị hiểu rằng không có người có thể trách chúng tôi nói là tại sao cứ nói vô nó ra hoài. Nói này để cái vị hiểu đó, cái trình độ. It depends on your level of understanding. Okay, and all I can say ultimately is that once you get up there, you get to the great Bodhisattva position, like the 8th ground Bodhisattva, then you understand. It should be clearer to you. Thầy chỉ nói rằng cái việc cái vững tin đi, cái tu đi, đừng có lo, đừng nghĩ. Don't think so much. Don't try to understand so much. Nhất là bỏ cái tâm vào đòi hiểu. In particular, try to drop the mind says, I want to understand. That's more important. Quan trọng như là không thèm hiểu luôn nữa. Bỏ cái tâm đó đi. Okay? Just hear, just listen. Nghe thôi. Như Quả Ngân ngồi chỉ nghe thôi. Tôi không hiểu gì hết. Quả Ngân sits there year after year and says, oh, that sounds good, but I don't get it. Không cần biết. Don't need to, không cần hiểu. Lúc mà tới đó, biết làm thôi. When you face with that, you know what to do. That's what matters then. Right now, whether you understand or not, it's not that important. Trust me. Ngay bây giờ quý vị ngồi nghe đó, tôi hiểu. Cái này hay quá, cái này cao siêu quá. You sit there and say, this is so wonderful. This is such a superb Dharma. That's fine. That's for your entertainment. That's all it's meant to be. Vui vẻ. So to keep John interested. And that's about it. Because if John sits there, he does, I don't get it. I don't get it. And then he says, I'm not coming back. You see, there's some people who are like that. Thành có nhiều người như vậy, quý vị nghe không? Nghe giảng kinh phải hiểu mới thích thú rung đùi. I've seen so many of these people. They sit there and say, "Wow, Master speaks so well today," and then they shake they shake their feet. And, wow, this is such superior Dharma. Okay, ngồi rung đùi. Quý vị nghe thấy mấy người như vậy không? I've seen too many of these. Rung đùi tại sao? Thấy mình thích quá, mình hiểu mà người ta không hiểu được. Thầy giảng mình hiểu được. They shake the thighs, the legs, and say, "Wow, I got it. I think I got what Master is talking about. My neighbor is not getting it. This is so great." He ain't got it. Okay. Nghe chỉ để mà nghe thôi. Let me repeat for you. Nghe chỉ để mà nghe thôi. Okay. This is why it's so important. This is why this is contrary to all the worldly dharma. Cái pháp xuất thế nó khác hoàn toàn với pháp tại thế. You just bring your body. You bring your butt. You sit down. You sit there. You sit there. And that's all you do. Nghe pháp là chỉ đem cái thân mình tới ngồi nghe thôi. Week after week after week. Cứ tới mà nghe thôi. Okay, and stop yourself. If you say that, this is so great, you should be ashamed of yourself. Quý vị nghe mà nói, cái này hay quá, là phải hổ thẹn. I know Trang is like that. He says, I went to the other place. Now I think this place sounds better than the other place. Bây giờ thầy mới nói thì con nghe, con hiểu lầm rồi. All this is entertainment. Mình với nhau để mình vui chơi với nhau. That's not beyond the transcendental dharma, by the way. Nghe pháp để mà
vui, có cái niềm vui cười với nhau là vẫn trong cái chánh pháp hay chưa? But don't make a big deal out of it. Đừng có coi nó là trọng nhất. It's not the most important thing. The most important thing is just to listen. Cái chuyện quan trọng nhất là chỉ phải nghe cái chánh pháp. It's so much more important just to listen to the proper dharma. We don't ask that you understand. Cái người pháp sư không có đòi hỏi cái vị phải hiểu, chỉ mong cái vị nghe thôi. All we ask for is you listen to it. If you enjoy it, fine. You don't enjoy it, it's okay too. Thích cũng được, không thích cũng được, không sao hết. Okay? And what happens is that down the road, okay, when you face with the choices, you pick the right road. That's what the proper dharma will serve you then, not now. Cái chánh pháp lúc đó sẽ giúp quý vị chọn con đường đi đúng. You know what to do. Quý vị sẽ biết chọn đường. That's the real use of the proper dharma. The real use of listening to the dharma. Bởi vì nghe pháp nó quan trọng cho đó. Phải nghe để lúc đó mình tới mình biết chọn, mình biết cái gì đúng cái gì sai. You know, your instinct will tell you that this is this way. That's what it is. Okay? You know that? Why is it? Tại sao như vậy? Why is it? You may not attach to the proper dharma. Quý vị không có được chấp vào cái chánh pháp. Nhưng gọi là chánh pháp. The proper dharma is transmitted to you in a way that you cannot attach to it. That's why it's called the proper dharma. Cái chánh pháp á, nó được truyền cho quý vị một cách để mà quý vị không thể nào chấp nó được, mới gọi là chánh pháp. You see how demanding is the proper dharma. Thấy cái pháp chánh pháp nó khó dạy dễ sợ. This is how difficult it is to transmit the proper dharma. Hiểu rồi, phải hiểu cách mình nói cho cái vị giảng cái vị không thể nào chấp được nó. Even after you understand the proper dharma, you have to find a way to explain it so that people cannot attach to it. If you explain a way that people attach to it, this is a proper dharma, and that's not proper dharma, that's when you know you're wrong. And Kim Điền said, "You drive me crazy, master. Can you just give me something I can write down? It's called proper dharma." Khi mà Kim Điền bà khùng luôn, nói, tôi ngồi suy nghĩ đắn đo, không biết biên cái gì, không biết biên cái gì bây giờ. I don't know what to write down now. Okay. So therefore, let me repeat for your sake again, all of your sake. Just listen. When you listen, quý vị phải nhắc là quý vị nghe pháp, tới nghe pháp á, để tới nghe được pháp á, lúc nghe được pháp á, chỉ lắng tai mà nghe thôi, chỉ listen. That's all you do. You listen. You concentrate on listening. Chỉ chú tâm mà nghe. If you get it, fine. You don't get it, it's okay thôi. Hiểu được cũng được, không hiểu được cũng sao hết. Okay, yes. Master, so does that mean that when we come to lecture, that that you're transmitting the proper dharma to us, whether we know it or not? That's right. In spite of your confusion, it's being transmitted to you. Nói cách khác là cái vị mà pháp sư đó, bổn phận của họ là truyền cái vị cái chánh pháp. Thành ra cái vị hiểu không hiểu vẫn được truyền như thường. The seeds are there. In your consciousness, trong cái tâm thức cái vị đó, chủng tử nó được trồng. Don't expect to obtain the flowers and the fruits right away. Đừng có tham mà nghĩ là mình muốn được cái hoa quả ngay lập tức.
That's proper Dharma. Đó là chánh pháp. Poor John says, "Geez, I've been coming. I think I got so much proper Dharma." He ain't got nothing all these years. If you think you get it, then it's not the proper Dharma. You see, that's why I saw your boss coming and says, I agree with this. I think this is consistent with Master Shenhua's Dharma. He got nothing. Nothing. If he understands it, it's not the proper Dharma. He understands with a confused mind, it's not the proper Dharma. Nó có người tới với thầy nhiều năm, nó nói, này thầy giảng hay quá, đúng như Ngài Thanh Hóa giảng, giống như vậy đó. Rung đùi khoái chí lắm, hay quá trời. Thầy cứ nói, tội nghiệp của ông đó, không hiểu được cái gì hết. Cái tâm mà cái người đang mê muội mà hiểu được á, thì cái đó không phải là chánh pháp. If you take a confused mind and try to understand the proper Dharma and to approve of it, would you call it proper Dharma? I wouldn't. I would call it confused Dharma right away. If you're confused, you approve of my speaking Dharma, I say, oh my God, this is not good. It's meant for you to realize it later. Okay? To encourage you. Just the same thing with this prediction here. To encourage you to keep it up so that you can get it later. So we can tell jokes, we can entertain each other, but don't think it's the most important thing. The most important thing is behind the scene. It's called the proper Dharma. And it's impossible to explain it to you. There's no way to explain it to you. Just you explain, because, all I have to tell you is this. Wu Yin, for example, I know she doesn't get a lot out of it. But, when she goes to the Chan Chi, she says, okay, I think I should be doing this. And she's doing exactly what she's supposed to be doing. Step after step. Because it permeated her. At that point, she knows exactly what to do. The instinct will tell you what to do. Okay? That's why it's very important for you when you first learn to learn the proper Dharma. Thành bởi vậy, thầy nói cái vị nghe, cái quan trọng khi cái vị học Pháp á, đầu tiên học là kiếm cái chánh Pháp mà học. Learn from the patriarchs. Học từ mấy cái tổ sư đó. Okay? Learn from the patriarchs. Don't learn from popular masters. Nine Huai Chin, he's no patriarch, let me tell you. Now he's dead, I can tell you that. Okay? Whatever that guy who passed away last year. The famous Chinese layman, Qin, right? Nine Huai Qin. Huh? Nine Huai Qin. Qin. Nine Huai Qin. He's no patriarch, let me tell you that. His level is too low. And this is why the enlightened people would never teach you. When you're a lay person, you're enlightened, you will not teach Buddha Dharma. Cái người mà tài gia đó, mà sẽ giác ngộ rồi, không bao giờ giảng Pháp hết. Tại sao người tài gia mà giác ngộ không bao giờ giảng Pháp? Why is it a lay person who has enlightened would never preach the Dharma? Because he'll be competing against monks. Tại vì như vậy đang cạnh tranh với mấy thầy. Phổ Trao y sân chuẩn. Tại Đức Phật đã tuyên bố rồi. Phật giáo là ý lại vào tăng mà truyền. Mình phải tăng, tại sao mình đi truyền cái Pháp được? If you're not a monk, how can you preach the Dharma? How can you pass on the Dharma?
You can pass on a Dharma under a monk. He says, this monk approves me speaking a Dharma. But not, you can say, I am the proper Dharma, just like the other monk. You don't do that. Quý vị thấy không? Quý vị người tại gia muốn nói Pháp thì nói dưới cái trướng một cái người tỳ kheo. Còn nếu như nói mà nếu không á, là đang cạnh tranh với người tỳ kheo, là mình cũng chánh Pháp hơn nữa. Mà nó đi ngược lại cái lời dạy của Phật. This will be against the Buddha's decree that only monks will transmit the Dharma. Is that clear? The Buddha put all the provisions already. Đức Phật đã dạy mấy cái đó hết rồi, mà tại người ta thế bây giờ người ta không hiểu. Nowadays in the Dharma ending age, people don't understand it, don't know it anymore. That's why we need to repeat it. Thầy nói này không phải nói này để nói xấu hoặc là đả phá người khác, nói này tại vì nhắc lại đây là những cái lời của Phật dạy. These are all the Buddha's instructions. Okay? It causes confusions. I may tell you, I look at that Nan Hoai Chin. He's so confused. I don't see him. I don't see him understanding the proper Dharma at all. Bây giờ ông này mới nói, thấy ông này ông loạn sân ngầu ấy. Ông là người Hoa đó, bên Tàu nổi tiếng lắm. Ngay thằng em trai của cô này cũng chạy theo nữa. Okay. Nói với thầy phải đi qua gặp ông kia. When then he told me you should go see Nan Hoai Chin. Oh yeah, he told me. He said, okay, hey master, you should go to Nan Hoai Chin. Okay, I pay for your plane ticket. That's how sincere he was. He says, I pay for your plane ticket. Ông Danny lúc còn sống đó, ông nói với thầy, con nghĩ là thầy nên gặp cái ông này. Con trả máy bay cho thầy đi. And you know, in my teaching career, I read so many of these lay people's teachings. Thầy đọc nhiều sách khác nữa. There's also another person, a lay person, who's very famous. He wrote a book, thick book on the Vajra Sutra. Có một cái ông cư sĩ khác nổi tiếng lắm, người Tàu, soạn sách chú thích về Kinh Kim Cang. He says, I've listened for 20 years. Ông nói là tôi đã nghe 20 năm rồi. Anywhere that a monk explained the Vajra Sutra, I go listen. Ông nói là 20 năm rồi. Bất cứ cái vị sư nào mà giảng Kinh Kim Cang ở đâu, tôi lò mò tới tôi nghe. I listen to great master so and so, I listen to great bodhisattva so and so. Ông nói tôi từng nghe hòa thượng này nè, tôi từng nghe Bồ Tát này nè. And he lists out all these big shots. Rồi biên ra một cái loạt danh sách của những cái vị toàn là hòa thượng, toàn là Bồ Tát, toàn là nổi tiếng không. Patriarchs included. Chủ sư luôn nè. And then he said, after 20 years, here's my understanding of the Vajra Sutra. Đây là cái tôi hiểu được Kinh Kim Cang. And this is the best, you cannot find anywhere. Anything more detailed than this. Cuốn sách này giống như cái cẩm nang của Kinh Kim Cang, chú thích Kinh Kim Cang. So, 10 years ago, a lay person who was very kind, hồi 50 năm trước, có một cái người cư sĩ đó rất là từ bi. He says, you don't have a master. Nói là không có thầy hả? Muốn giảng Kinh Kim Cang không? He said, you wanna learn about Vajra Sutra? Take it. There's nothing better than this. So I took it. Thầy nhận kinh, thầy mừng lắm. I was so happy. Okay. Được cái kinh, thầy mừng dễ sợ. Nói, được vị Bồ Tát. I finally found a bodhisattva who explains Vajra Sutra. Okay, so I brought it back. And then 2 years ago, when I prepared for this sutra explanation, 2 năm trước khi mà thầy sư soạn giảng kinh này, I took it out, lấy ra đọc lại. I made sure I read all the other sutras first. Để bắt đầu thầy đọc mấy chú thích khác trước, mấy cái tổ sư khác. I first read all the explanations, all the patriarchs. Thầy đọc những cái chú thích của tổ sư cái đã. And then finally, he's the last one I read. Ông này cuốn sách cuối cùng mà thầy đọc. Because supposedly he has all of them. Tại vì ông này ông có hết tất cả mọi người. You see?
I'm very, very careful. I read it, and in this section it says, I went to Master so-and-so, explained it this way. But then later on, I went to the other master explained this way. And this master is wrong. He was beginning to criticize the patriarch level. Rồi bắt đầu ông chỉ trích mà tôi nghe Bồ Tát này giảng, Hòa Thượng giảng vậy, Bồ Tát giảng vậy. Sao tôi nghe Bồ Tát giảng như vậy? Tôi nghĩ Bồ Tát này giảng trật, người Hòa Thượng giảng trật. Cái việc người Hòa Thượng này là người tổ sư. Ông dám chỉ trích. He would dare criticize the patriarch. He says, this patriarch doesn't get it, I get it. That's when I said, Lúc đó thầy lập tức thầy biết, cái người này sai lầm. So what did I do? Làm cái gì? What would you do? Vì làm cái gì? What would you do? What would you do? With that book, Yeah. just stop reading. It's a thick book in Chinese and Vietnamese. They translate into Vietnamese as well. That's how highly regarded it was. Sách nổi tiếng Ấn Độ mà người ta dịch qua tiếng Việt luôn. Hòa Thượng người Việt Nam, some kind of Vietnamese monk translated it. Yeah? That's how famous it was. Mình làm gì? Now what do you do? Giang Vi Nông, tên là Giang Vi Nông. Trăng Quỷ Nũng. Yes, what do you do now? Go back to the patriarch's explanations. Làm gì bây giờ? I continue reading. Tôi đọc tiếp. Yeah. I didn't throw it away. I continue reading. Tôi đọc tiếp như thường. Because You wanted a good laugh. I needed anecdotes to entertain John. I'm gonna get that one. It's just a hollywood story. Thầy phải tiếp tục đọc để có những cái chuyện khôi hài để mà kể cho ông John nghe, ông cười. The real reason is that. Tại sao thầy không sợ? See, when you're confused, you don't want to hear confused talk. But you're not confused. Confused talk will not confuse you. Remember? You would know. No. That's wrong. And you discard it, that's all. And he's useful because he repeats a lot of things that's not available somewhere else. Okay? Yeah, of course. But when he says, I think, that's when I say, okay. That's okay. Down boy. Okay? But he's very good at that. I appreciate the fact he says, this section here, Master so-and-so explained it this way. Master so-and-so explained this way. I agree with this one, I disagree with that. That's when I say, okay. When I disagree, that's why I say, okay, boy, down boy. Okay. You see, you have to find value, give credit where value is. And credit is due. Okay? You don't have to discard things. That's okay. That's why I patiently read a lot of stuff that I know is garbage. I still read because hopefully it's somewhere in there where they have something that's no longer available in the regular channels. Thành thầy cái viện biết đó, làm người thầy pháp sư khổ lắm mà thầy phải kiên nhẫn mà đọc nhiều sách mà tầm bậy tầm bạ vẫn đọc như thế. Đọc là tại sao? Biết tầm bậy mà làm lơ được. Còn nhiều khi họ nhắc những cái lời về những tổ sư người ta dạy ấy, mà mấy chỗ khác không có, mình nghe thầy mừng lắm. Thầy rất mừng khi nghe họ nói so I only buy things when he says, oh, patriarch so and so says so and so. That's when I pay attention. When they say their personal interpretation, I'm not interested. Thầy đọc, thầy lườm lọc những cái lời mà họ nhắc lại lời tổ sư để mà học lời tổ sư dạy. Còn họ nói là tôi nghĩ như vậy, người cư sĩ mà nói tôi nghĩ như vậy, mà tôi cái tánh pháp phải như vậy là thầy làm lơ. Okay? I'm helping you here because in your case, when you don't have a lot of time and you try to avoid getting confused, stay away from lay people.
They confused. Thành thầy nói cái vị là tại vì giúp cái vị đỡ tốn thì giờ. Cái người cư sĩ mà giảng pháp á, thảy vào thùng rác hết. Vui. They confused. Cư sĩ mới đi giảng pháp là cái chuyện toàn là lời tầm bậy không. Okay? Don't waste your time. Don't waste your time. It's garbage in your head. Toàn là đồ rác rưởi không. Okay? I advise you again to concentrate on the patriarch's teaching. Thành thầy khuyên quý vị lại một lần nữa là học pháp là học cái với tổ sư. Đừng học. Don't learn because this monk is popular or that monk is popular. He has a lot of followers. You follow 10 million confused people, you no longer, you know better than any of them. Thì quý vị cứ theo một triệu người mà nó bị mê muội, quý vị không thể nào hơn người ta được. Quý vị cũng chỉ là mê muội như người ta thôi. Ok? Thành ra cái phong trào thời nay đi theo thầy nổi tiếng, cô nổi tiếng là chuyện thầy không đồng ý. Quý vị học pháp, học với tổ sư đầu tiên hết. I would learn from the patriarchs first. Okay? Don't go for the popular ones. And I would tell you one patriarch you can count on being very factual is Master Shin Hoa. Thầy có nói cái vị, thầy khuyên cái vị một cái chuyện. Cái vị tổ sư vì có thể hoàn toàn tin tưởng được là Ngài Tiến Hóa. Okay. I learned from him too. I found it to be accurate. Okay? I wish you could learn Chinese. I don't like the Vietnamese version, but it's okay.哪一位？林炳南是哪一位？没有出家的话呢？那What I'm trying to do, I'm hoping to help you do, is plant the seeds of the proper dharma. That's the most important. Okay. Cái chuyện mà thầy hy vọng là giúp quý vị được là trồng cái chủng tử tốt của chánh pháp. Cái đó là cái quan trọng nhất. You have the seeds of the proper dharma, you cannot go wrong. So it's much more important to plant the proper seeds than follow what's popular. Thành trồng cái chủng tử tốt nó có lợi hơn là theo mấy đồ tầm bậy tầm bạ. Phong trào nó rất là phong trào bây giờ. You know, like in December when we do the phổ chi, chẳng như tháng 12 mà quý vị mình sẽ tổ chức cái Phật tất đó. I know right now it's very popular dharma some như bên cái phía mà Tịnh Không nó có mấy cái pháp gì mà gì đó tam thời vậy phải không anh Trao? Tam thời hồi niệm, sign three periods of assisting recitation. It's nonsense. We don't do that. We don't cultivate. Mình không tu mấy cái pháp tầm bậy. Nó thẳng cái gì? Tôi không tu cái pháp tầm bậy. Kệ. This temple doesn't do dharma like that. A waste of time. Just because it's popular doesn't mean we're going to do it. Tại người ta thích có nghĩa là thầy sẽ tổ chức như vậy thôi. Okay. Sao? Khác nhiều lắm. The question she has, do I do it like the other side, Master Ching Kung side? I said, very different. And put my stamp on the Pure Land Dharma door. Và thầy sẽ đóng cái dấu tịnh độ lại. Okay? Tu đàng hoàng, bỏ thời giờ tu, bọn tuần tới tu cho pháp ông đàng hoàng, đừng tu tầm bậy tầm bạ.
You invest a week of your time and your life in cultivate the proper dharma. Tu cái chánh pháp, tu tầm bậy làm cái gì? Phí thời giờ của mình, phí cuộc đời của mình. Don't waste your time. Don't waste your life. Okay? We cultivate the proper dharma. We don't cultivate what's popular. Mình tu là tu chánh pháp, mà tu cái gì mà người ta thích tu. Chế chuyện tầm bậy tầm bạ. Giống đèn, giống all these they all attached to mark. Tu toàn chấp tướng không à. You can tell it's not proper dharma because they're attached to marks. Chỉ muốn là chấp tướng. And that's my criticism of a Dharma master. I hope someday, right now I'm small time, I hope someday I want to become more popular. You should come and remind me and say, Master, I think you become attached to your fame. Right now, I don't have any fame, so it's not a danger. Thầy xin yêu cầu thầy một chuyện, quý vị một chuyện thôi đó. Trong tương lai, cái cuộc đời ông thầy tu nào cũng vậy đó. 20 năm trời cực khổ. Nên khi mà sắp về hưu rồi mới bắt đầu nổi tiếng. Ok? Thì lúc mà nổi tiếng như vậy á, người tới tôi tin mình tại ông thầy là chứng minh được 20 năm rồi, 30-40 năm rồi, đàng hoàng, hòa thượng đàng hoàng đó. Thì lúc người ta bắt đầu tin, bắt đầu tới, con muốn phục vụ thầy, con muốn ủng hộ thầy, con muốn thầy truyền chánh pháp cho con. Thì lúc đó thầy nổi tiếng quá đi, thầy yêu cầu quý vị lên nhắc thầy lại, nói thầy, hòa thượng, sư ông ơi sư ông, con nghĩ sư ông bắt đầu tham danh rồi đó sư ông. Then I'll be so grateful to you. Lúc đó thầy rất là cảm ơn các con. I hope you live that long. Ông da trắng nói, ông thầy đừng có lo, tôi mà còn ở lại, tôi sẽ nhắc thầy cho thầy biết. It is a monk's witness. We struggle so long in our career. We struggle for 20, 30, 40 years. Quý vị biết không? Ông thầy khổ lắm, tu khổ lắm. 30-40 năm trời á, chết lên chết xuống, Phật tử nó lo, nó chỉ đi cúng mấy hòa thượng không à. Còn mình thượng tọa mình nó không thèm tới cúng. You see what happened in our world is this is the truth. This is the truth. This is the truth in our world. Small-time monks like me, we struggle for 30, 40 years. Why? Because all the Buddhist disciples, they only want to maximize the blessing by making offerings to the big shots. And so they ignore us. Every now and then a few people nice like you come and throw here. Just don't lose faith. Lâu có một cái người đó, từ bi tí nhìn thấy thầy khổ sở, thảy cái xương, thảy miếng thịt. Nó thôi thầy ăn tí đi chứ đỡ đói. Ok? Để đừng có nản chí. You wait for 30 years, 40 years, your time will come too. Oh yeah. And then when the time comes, lúc nổi tiếng rồi, you know what happens? We're not used to all these people coming. Oh Master, where have you been all my life? Thì lúc mà nổi tiếng có ai cũng tới nói thầy cứu cho con, thầy giúp cho con không biết là thầy ở đây. And we're so touched. I become so touched. And then I become attached to your adoration. Ông thầy đó cảm động quá, thành thương cái vị dễ sợ lắm. Thương hết tất cả mọi người. Thương hết tất cả mọi người là sao? Là ham danh rồi. If the monk says, I adore you all, that's when you know this monk is attached to fame. Okay? Go away. Leave me alone. I hope that when I get older and get more famous, I still that same way. Just leave me alone. Get out of here. Yes. Being a small-time monk now, what's the minimum denomination you'll accept for an offering? Without being insulted. Without being insulted, I would be so grateful. I remember when I was on my birthday, and now you ask. Ông này ông hỏi, ông chọc thầy nữa, quỷ nữa tới nó chọc thầy. He just say he pokes at me all the time, but I don't mind because I don't have anyone else. Who even consider poking me.
Hắn nói ngoài vậy chứ đối với thầy hiện bây giờ thầy, tại vì thầy còn nhỏ, thầy là tiểu tăng, thì thầy nghĩ cái nào là cái tiền cúng như bao nhiêu mà thầy không có bị vướng, không có bị không bị sỉ nhục. You mean, I think you mean that what is the maximum of dollars that will not make me lose my cool? The minimum. I will tell you now. In my glory days. No. This is way before. Now I'm on the decline already. I'm just the opposite monk. Thầy không nói là lúc mà thầy mà ngon lành nhất á, this is là lúc trước đấy. This is bây giờ thầy đang bị tuột. I have few people come to the temple. Now it's a fact. And no one comes to my temple anymore. Bây giờ không ai tới chùa thầy nữa. Thành thầy chịu thua rồi. Thầy an phận mình chỉ mới tuột càng ngày mà càng tối. So I will slide into obscurity. But so to be fair to your question, I will tell you my glorious days. Okay? See, yeah. Let me translate hers first before I forget. She says that, in her opinion, for the small-time monks like the Shamis and monks like me, it's important to come and give them a bone every now and then. Otherwise, you get discouraged. It's important. I'm telling you this because I have some more left phone people are joining me, and I'm going to put them through a lot of very rigorous training. Thầy nói đó là tại vì cái duyên nó tới, thầy mới nói những chuyện như vậy. Tại vì chuyện cái cá nhân thầy nó trễ quá này. Okay. Thầy là 20 năm mà bây giờ thầy nó chai quá rồi. I've been 20 years at this now. There's no whole lot left that you can do to me that I haven't seen yet. Okay? Except for money. Thầy nói bây giờ thầy lâu quá rồi, bây giờ chai đá quá rồi, không còn bao nhiêu nữa mà thầy quý vị có thể làm hư thầy được, trừ ra tiền thôi. But nhưng đều tại vì thầy có một vài người sắp xuất gia mà trong tương lai sẽ chọn người trẻ thầy vào, những người mới xuất gia thầy mới chọn. What happens in the future? I prefer to have the newly left home people. I want to train them. I don't want the older left home people. Trong tương lai thầy chọn người thầy không thích mấy cái người mà lâu năm rồi, sảng sỏi nhiều vậy, sảng sỏi trong đầu nhiều. Well, makes perfect sense. There's too much gravel in here. They're so conditioned because people like you come to them and master, here's money, here's my food, here's my house, here's my car. I treat them like garbage. They don't like it. You can't take it. Okay. Cái chuyện mà quý vị biết cái lý do mà tại sao cái hệ thống nó như vậy, tại vì nó như vậy họ tu mới thành được, chứ không phải cái chuyện cố ý như vậy. You see, I'm telling you the truth. The reason system is such that they neglect the young monks like me because we need to cultivate in poverty. Tu phải khổ, tu phải nghèo. When you cultivate, you need to cultivate in poverty. You need to cultivate in hardship. If the master comes to you and say, "Oh, please eat, please don't work so hard." Nếu ông thầy tới mà nói là con đừng có làm việc nhiều quá, con phải lo ngủ, con phải lo ăn, con lo sung sướng. Here I give you a room with all the amenities. You have to work only 2 hours a day. Tu ngày 2 tiếng đồng hồ thôi, nghe chưa? Then you get nowhere. Vô ích, tu gì vô ích. Okay? Thành ra cái hệ thống nó như vậy. The system is that for a reason. It's because these people need to be mistreated. Okay? And those who survive are the ones who someone will make it. Cái người mà không bỏ cuộc
là cái người sau này có cái triển vọng. Okay? Excuse me. Is it clear? I'm telling you that right now because my preference is to find these newly minted monks and nuns. Thầy thích chọn những người mới xuất gia đó, khoảng những 5 năm, within 5 years. That's my preference. Beyond 5 years, very difficult. Quá 5 năm khó dạy lắm. Họ quen rồi. After 5 years, they know how to get money out of you. 5 năm là họ biết moi tiền quý vị rồi. They need money to fly to India for a trip. Mấy ông thầy đừng tưởng họ nghèo đâu. Quý vị họ mà cần tiền mà đi bay qua Ấn Độ để mà đi hành hương là tiền tới ngay lập tức. Mấy người đó là sảng sỏi hết rồi. If you think like that, you can't cultivate anymore. Bắt đầu mình biết như vậy rồi là tu không được nữa. Tâm nó không còn tu nữa, không còn tâm tu nữa. Toàn tâm đi sướng, đi tìm cái sướng. They're seeking comfort, they're seeking pleasures. No good. Okay? Mấy cái người mà so I prefer to find newly minted monks and nuns, not too long, or the ones who have been cultivating seriously, hoặc những cái người mà tâm họ với cầu pháp với tu đó thì chấp nhận những người đó. I don't mean that you have to be 10 years, 20 years, and you've been seeking all these years, and you work, and you're bouncing around. I have no problem with that, as long as you're seeking to learn. Cái tâm mới tu thì mới chấp nhận. Okay, but in general, the newly minted ones are the ones who are easier to train. Những người mới xuất gia nó dễ dạy hơn. Okay, it's important for you. I'm hoping that you lay people come and support these people because I be very rough on these people. Thầy hy vọng cái vị thấy những người như vậy tới khuyến khích họ dùng, tại thầy đối với họ rất là gắt gao, rất là khe khắc. Thầy còn ác nghiệt hơn là bà già vợ nữa, bà mẹ chồng nữa. I will tell you this right now. I be even worse than mẹ chồng gọi là gì ha? The mother-in-law. I watched mother-in-laws behaving all my life in Vietnam. And I said, let me tell you, I do not want to be a wife. Thầy gặp biết bao nhiêu cảnh khắc nghiệt của mẹ chồng này, thấy không? Không làm thân đàn bà. I will never become a woman. I promise myself, never a woman. Không bao giờ thành người đàn bà hết đó, để khỏi cưới chồng, rồi phải chịu cái chuyện cảnh mẹ chồng. I will never become a woman so that I don't ever have to go through being, the mother-in-law, the daughter-in-law, or mother-in-law. It's nasty. Okay? Yeah. He says it's because my generation, the new generation is no such thing anymore. I hope not. Thầy cũng hy vọng như vậy. Yes. Cái đó là bây giờ không có người ta thích được thầy. Mấy bà mẹ chồng nó thì không có người ta thích. Nhưng điều nhưng điều thầy cái ấn tượng nó sâu đến độ bây giờ thầy sẽ nhìn mấy học trò thầy như vậy luôn đó. Well, let me tell you, they all say that nowadays is no longer, they don't exist anymore, this mother-in-law thing situation. But I say, I have such nightmares with it. I have such horrible impression with it. I intend to be like that towards my disciples. That's how rough it is. So that my point here is that I hope they come forth and encourage them a little bit and say, don't give up hope. Thầy hy vọng quý vị tới khuyến khích mấy nhóc của thầy, mấy con cháu của thầy, mấy người xuất gia, especially love home people, nhất người xuất gia nói là không có thầy khắc nghiệt như vậy, tại thầy tốt cho các quý vị đó. So to remind him, just because I'm behave like a mother-in-law is because it's for their own good. Okay? But the master's so mean to me. Yeah, and that's why
That's why someone will quit already. Bởi vậy nó bỏ rồi, nó chịu không nổi. Nó theo, không nó bỏ rồi chứ đâu phải thầy nói nó xạo đâu. Đó là con nói về những cái người Phật tử. Đối với mấy đứa tiểu nhỏ, cho mấy cái tiểu nhỏ có cái tâm khuyến khích, vô chùa thấy vui. Phật tử tới cũng xưng mình, chứ con cũng có dám nói là Okay, so you got it. Okay, you have to help these people. I explained it to you because you don't. Okay, if you don't, next time when I'm not here, they remember who were kind to them. Thành lúc trong tương lai khi mà họ thành tỳ kheo rồi họ nhớ lại ai là người tốt với mình. Okay. No, it's real for real reason. Cái lúc mà huấn luyện nó quan trọng lắm. Tại vì lúc mà muốn đào tạo nhân tài đó, họ phải họ chịu khổ mới thành được. This is the truth about the training program. You have to be willing to endure the hardship and the harsh treatment. Okay, the hard work and do the impossible. That's how you become enlightened. Quý vị mà làm như vậy, tu mới thành được. There's no other way. There's no other way. I never heard of anyone who became enlightened and has it easy and has yet become enlightened. Thầy chưa bao giờ thấy cái người nào mà sung sướng, cuộc đời tu hành sung sướng mà giác ngộ. Thầy chưa bao giờ thấy cái chuyện nào như vậy. I never saw it before. Okay? Any other question? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Those monks and nuns who give up everything, went to mountain like Zhongnanshan, just live by themselves, cultivate. So if I don't get enlightened, I will never go out and live very, very, very poor life. Get the water they can get. Is that correct? Yeah. They are more hopeful. No, not really, because they may have the resolve, but they don't have the proper dharma to practice. It's just like spinning the wheels in one place. It's not very desirable. Yeah, that's Hinayana model. The Mahayana, we don't do that. Mahayana, we prefer to look for a good no advisor. It's a good no advisor who told us to go, who tells us, here's your Dharma door, go to the mountain and practice this. Then it's okay. But you go to the mountain by yourself without a teacher, not very good. That's the difference between Hinayana and Mahayana. Hinayana is a nice aspiration, but it's limited results. We go there and they practice the 4 stations of mindfulness, the 9 impurities. Okay, they become 4-stage arhat, and then what? So what? To us, Mahayana, 4-stage arhat is too small. Nói này cho những cái người mà ta bỏ lên núi ta tu như vậy, ta nói là tôi chỉ tu thôi, tôi không cần tham cầu gì hết á, thì ra sao? Cái tốt là xấu. Ta nói chuyện rất là tốt. Vậy như vậy chứ phải là lý tưởng. Cái đó là bằng trong cái khuôn của cái bên Nguyên Thủy là họ lên núi họ tu như vậy, tại họ có pháp tu, họ tu pháp những cái hạng như pháp như tứ niệm xứ, pháp như cái cửu bất tịnh. Mấy cái pháp đó họ tu một mình như vậy thì cái cơ hội mà họ trở thành A-la-hán cũng khá cao, tứ quả A-la-hán khá cao. Nhưng điều sau khi tứ quả A-la-hán là họ bị kẹt, họ kẹt cứng. What happens after when they reach 4th stage arhat? After they resolve the 4th stage arhat, they got stuck big time. Kẹt cứng, gỡ rất là khó. Đó là bởi vì cái bệ Nguyên Thủy họ bày cho đó. Còn cái Đại Thừa mình nó khác. Đại Thừa mình là khác chỗ này nè. Đại Thừa mình á, chủ trương á là đi kiếm người thầy cái đã,
Thứ nhất đi kiếm một thầy. Let me repeat to you. Mahayana, the first thing you do, you look for a teacher. Okay? Who's willing to teach you. Người mà sẵn sàng dạy mình. Okay? And, rồi xong rồi mình đợi khi nào ông thầy mà nghĩ mình sẵn sàng rồi, ông thầy sẽ cho mình cái pháp, rồi tới chỗ đó mà nhập thất để mà tu cái pháp đó, chứ không phải tự động mình tự ý mình đi tu. So then you wait until your master gives you a dharma to go into retreat to cultivate that dharma. This is contrasted to the fact that in Hinayana you choose a dharma and you go and you do it, okay? Whereas Mahayana you don't go until your master tells you to go. Cái đại thừa nó khác hẳn như vậy đó. Là đại thừa phải đợi ông thầy sai mình mới làm, chứ mình không tự ý làm. You don't do things by yourself in Mahayana. Why not? Tại sao không đợi tự mình làm? You're confused. Quý vị đang mê muội mà quý vị tự ý đi làm không à? Làm tôi đang tiếp tục tự ý làm những cái chuyện mê muội. You confuse and you take initiative by yourself. You are deciding, you're making confused decisions. And I include amongst it the fact that you go and you cultivate the fourth stage Arhat Dharma, to me is still a confused decision. Is it clear? Thành thầy nghe cho rõ nè. Cái người nguyên thủy mà tự nói là giờ tôi bỏ hết tất cả, tôi xây cái chòi, tôi lên núi tôi tu cái pháp tứ quả La Hán, cái tứ niệm xứ, cái cửu bất tịnh này, thì đối với thầy cái đó vẫn là một cái quyết định mê muội. Mình phải đợi ông thầy mình cho phép mình đi tu cái pháp môn nào đó thì mình nên đi tu, lúc đó mình mới đi tu. I advise you to wait until your master says, go cultivate this dharma. Don't do it by yourself. That's Mahayana. Đó là đại thừa đó. Okay? Does that answer your question? You don't decide to go by yourself. It's a confused decision. Ông trả lời thật thẳng, ông nói con lên núi con tu như vậy, ông nói không, con nên đi, tự ý mà đi là chuyện không nên làm. You don't understand. To cultivate the Dharma, you need to have your teacher's protection. Quý vị nói thiệt, quý vị nghe trong pháp đại thừa mình tu, có ông thầy bảo vệ cho mình. Don't be so full of yourself. Đừng nghĩ mình quá quan trọng cái đồ như vậy. Okay? All right. Anything else? Ai thắc mắc gì khác không? 572. Yes. Tấm 572. Sutra text. The Buddha said, so it is, Subhuti. There actually was no Dharma, Anuttara, Samyak, Sambodhi, which a Tathagata attained. Phổ言,如是, Subhuti, 实无有法, 如来得điều đô Samyak Sambodhi. Phật nói như thế, tu Bồ Đề, thật không có pháp Như Lai đắc A Nậu Đa La Tam Miệu Tam Bồ Đề. 575. Slide 575, 575. The phrase so it is, cái câu mà như thị, rú sư. This is only in Buddhism. Có Phật giáo mới nói như vậy thôi. It means that it is such, it is thus. Nó chỉ như vậy thôi. It just is. It just is. The fact, the truth just is. Cái sự kiện, cái sự thật, nó chỉ như vậy thôi.
Okay? And in this particular case, there's no dharma, there's no non-dharma. Cái này trong trường hợp này không có pháp mà cũng không có phi pháp nữa. And that's very very Buddhism. Cái này thực sự là rất là trung đạo đó. This is why it's called the middle way. Mới gọi là trung đạo là sao? It says that actually it's no dharma at all. Không có cái pháp gì hết đó. Cái pháp mà đắc Phật pháp, không có cái pháp đó. It's no such dharma for you to attain the Buddha fruition. Okay? Because to say that the truth of the matter is that both are right. That's why it's called the Buddha way. Thật ra quý vị biết không, tu Phật pháp là có hai cái đều đúng hết. Number one, có pháp. Thứ nhất có pháp. Number two, không có pháp. Number two is no dharma. They both are true at the same time. Cái sự thật đó nó đều là cùng một lúc hết, mới gọi là trung đạo. That's called the middle way. You got it? If you got it, you can go home. You don't need to stay here anymore. Nếu quý vị hiểu rồi thì có thể đi về, đi nghỉ, không cần ở lại làm gì. It's there, there's dharma and there's no dharma at the same time. Vừa có pháp, vừa không có pháp cùng một lúc luôn. Đó là trung đạo. That is the middle way. Yes, question. No, you just answered it. You just answered it. For my question. It is at the same time. Why is it at the same time? Ai giảng nghe được? Who can explain to me? Why is it tại sao vừa có pháp, vừa không có pháp cùng một lúc luôn? Why is that? John. I'm confused. You're confused. Okay? Ông hỏi ông John, ông nói tôi con đang mê muội. Anyone else? Why is there both dharma and non-dharma at the same time? Tại sao vừa có pháp vừa không có pháp? Yes, text. Well, it's there because it's provisional. It's there because it's what we perceive. Mm-hmm. But really, it's not there. So, Almost there. That's right. Let me explain to you from a teacher perspective. Thầy giảng cái này về cái phương diện người thầy. Okay. I have to start by telling you there's a dharma called Buddha fruition. Người thầy dạy cái vị á, phải bắt đầu bằng cách nào? Ông nói là quý vị đang mê muội. Muốn thoát cái mê muội thì cái cuối cùng là cái trình độ mà thoát cao nhất á, gọi là Phật quả. You're confused. I'm sorry, you're confused. And for you to get out of confusion, the highest level attainment of liberation is called the Buddha fruition. You should know about it. That's the first. Okay? Ta phải dạy cái vị là có một cái lối thoát tên là Phật quả. 有那个你现在是还是迷昧，可是不要迷昧的话，有方法，最高的就是最高的解脱就是佛果。Okay, that's the first. That's what I have to teach you. You have to believe that. You have to put faith in that. Quý vị phải tin như vậy. Right? That's the truth. That's a fact. It is the truth of the universe. Không có cái gì mà nó cao hơn là cái Phật quả hết. There's nothing higher than the Buddha fruition. That's a fact. Okay? So you walk along, cái vị tu tiếp. Because of this promise that I gave you. Thầy cái vị tiếp tục tu tại vì thầy hứa cái vị. And you cultivate and you see all these responses. Cái vị tu bắt đầu thấy có kết quả. Okay? Lời hứa của thầy. Because of my words, of my promise to you. My assertion to you. There's something called Buddha fruition. Along the way, there's very, very wonderful things going to happen. Okay?
Thì cái thực tế là quý vị tin như vậy tu, quý vị sẽ thấy kết quả rất nhiều. 你修行的程度，在你修行的程度，你会有很多感应，有很多微妙的境界。那是 reinforce， 那是就告诉你这是真的，努力下去。Okay. However, at some point in time, way down the road, cái thực tế như vậy này, trong tương lai rất xa, còn xa lắm. Okay? You'll be told that there's no Buddha fruition. Sau này khi quý vị trình độ cao có quý vị thiệt sự rồi mới được dạy rằng là không có cái quả đó đâu. Cái đó thiệt ra không có gì hết đó. You'll be told there's nothing there because why? Because we need to undo your greed. Tại lúc đó, lúc trình độ cao rồi á, thì quý vị phải được gỡ cái lòng tham quý vị đã trồng biết bao nhiêu kiếp rồi. See, we've been planting all seeds of greed in you and John for all these kalpas and lifetimes of kalpas. Okay? It's so solidly ingrained in all of you now. I want to become a Buddha. There's nothing else higher in my life. Nothing else more worthwhile than Buddha fruition. You've been planting those seeds for all these lifetimes. Asamkhya kalpas of lifetimes. Okay? Quý vị được trồng cái chủng tử như vậy đó, nó lâu như rồi. Là mình phải thành Phật, mình phải kiếp này, đời kiếp trồng cái chủng tử như vậy. Khi mà tới gần đó rồi á, then phải gỡ nó mới tới đó được. We have to undo that for you to get there. That's why the Buddha says, it's there right now, but it's not going to be there when you get close. It's the Dharma, and there's no Dharma when you get there. This is the journey. Đây là cái quá trình của quý vị tu. It's called the middle way. Đây là trung đạo vì vậy. Okay? Because we see the nature of confusion is so severe that we need to stir up the greed for Buddhahood first. For you to keep you motivated all this time. That's how difficult it is. Bởi vì cái vì mê muội rất nặng nề, thành ra phải trồng cái chủng tử rất là thâm sâu để khuyến khích cái lòng tham quý vị. Tham một chuyện thôi. We only can afford to encourage one greed in your mind to become a Buddha. That's the only thing we can afford to do for you. Cái duy nhất á, cái lòng tham duy nhất mà trong Phật giáo mà cho phép chúng tôi làm á, là khuyến khích quý vị thành Phật thôi. Đó, cái chuyện duy nhất là chỉ cho phép như vậy thôi. Lòng tham duy nhất chúng tôi có thể nuôi được á, là chừng đó thôi. Okay? The only greed we are allowed to instill in you is to become a Buddha. That's the only allowable greed. Okay? So if, for example, for a monk like me to say someday down in 20 years, 30 years, when I'm so weak, I'm so old, and now I become famous, now I have so many temples, so much money, okay? and I may say, oh my God, it would be nicer, I build maybe 10 more temples before I go. Oh yeah, and then they remember me. Yeah. That's greed. That's not allowed. It's not allowed. For people even like myself. It's not allowed. Thành ra những người như thầy như vậy, cuộc đời cực khổ, tu nghèo khổ như vậy, đến khi mà giàu, già khụ rồi mới bắt đầu giàu mới nổi tiếng rồi, có chùa chiền Phật tử nhiều rồi. Lúc đó trước khi mình đi, mình bắt đầu mình nổi lòng tham luyến tiếc, nói phải chi mình xây thêm vài cái chùa cho lớn đẹp nữa, để ta nhớ cái Phật giáo, nhớ cái tên mình. Cái lòng tham đó là tham danh, Phật giáo không cho phép. Tham Phật tử không cho phép. Tham chùa không cho phép. Let me remind you, for you young people who are coming up in the pipeline, it's not okay to be greedy for disciples, không được tham Phật tử. It's not okay to be greedy for fame, không được tham danh. It's not okay to be greedy for money, không được tham tiền. Okay? It's not okay to be greedy for profits, không được tham lợi.
It's okay to take losses. Chịu thiệt thòi đi con. The more you take losses, the quicker you get there. Càng bị thiệt thòi chừng nào càng tới đó sớm hơn. Okay? All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. That's why it's perfectly okay to remind me down the road. I promise you, I might get upset. But it's okay to remind me, Master, you're becoming greedy for fame. You're becoming greedy for money. Okay? When you say those things, I will promise I will not try to punish you. But you'll do it anyway. Nên thầy nhắc quý vị, trong tương lai mà sau này quý vị mà thấy tiền là tin là nó đổi rồi, có quyền tới nói với thầy, thầy con nghĩ thầy tham tiền, con nghĩ thầy bắt đầu tham tiền, con nghĩ tham danh rồi đó, tham lợi rồi đó. Thì thầy hứa với quý vị lúc đó thầy sẽ tự kiềm chế và không trừng phạt quý vị. Đùa chơi thôi. Okay? It's very easy because you know that's why the pure monks of the older times, you know, like even the sixth patriarch or the other patriarchs, they build temples in order to train people, not for themselves. Thằng thấy cái vị để ý qua những cái vị tổ sư đời xưa đó, ngay lục tổ đó, ngay ngũ tổ đó, ngay những cái vị tổ sư đó, họ nổi tiếng, họ xây chùa, họ này nọ đó, rồi để huấn luyện người, chứ không phải họ để cho họ ở, không phải để họ sung sướng. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Okay. So I'm coming to the end of today's lecture. Unless you have any other questions, mình có thể ngừng lại ở đây, trừ phi quý vị có cái thắc mắc gì khác. Okay, then we stop here. Do the transference. We can go and go home. No, don't raise it yet. You need it. May these merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding in threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a Bodhi mind, and when this retribution body is done, be on born a land of utmost bliss.